Vợ cả gội đầu xong cho con gái cả, bế con trong lòng, lấy khăn lau khô tóc, rồi lấy lược trải tóc. Con gái cả rất ngoan, ngồi yên cho trải vừa trò chuyện với mẹ, chẳng mấy chốc tóc đã xong. Con gái cả còn giúp mẹ cầm dầu gội, hỏi mẹ nên để dầu gội ở đâu. Vợ cả bảo mang vào phòng tắm. Con gái nhỏ thì không có việc gì, nằm dưới đất tự chơi một mình, thấy nhiếp ảnh ra quay mình. Connor bé hơi ngại, quay mặt sang chỗ khác, con gái cả lại bắt đầu làm trò. Giả làm ca sĩ hip hop, làm đủ kiểu động tác lạ, trẻ con mà, lúc nào cũng thích nghịch ngợm. Con gái cả thấy đang bị quay, lại càng ngại hơn. Một lúc sau, vợ cả lấy quần áo từ phòng ngủ, để thay cho con gái cả. Vì lúc gội đầu, đã làm ướt áo, con gái cả thay đồ sạch, lại bắt đầu hát hò nhảy múa. Rõ ràng con bé có năng khiếu, rất hợp ca hát, nhảy múa. Vợ cả nên cho con đi học thêm. Nhưng hoàn cảnh không cho phép. Đến nhà, còn sắp không ở nổi. Nói gì đến học hành. Ngay cả tiền thuê nhà cũng khó. Con gái cả tiếp tục nhảy múa trong nhà. Vợ cả đứng dậy thu dọn, mang quần áo đã thay ra ngoài, để chiều giặt sau, vừa định nghỉ ngơi. Con gái nhỏ đi tới, gọi vợ cả, bảo đói bụng, đòi ăn cơm. Vợ cả bảo chờ chút, sẽ nấu ngay. Con gái nhỏ giờ cũng lớn rồi. Sữa bột trong nhà đã ngừng mấy ngày, giờ ăn giống vợ cả, không còn được ưu tiên gì. Ăn uống theo hoàn cảnh. Vợ cả lấy ít hành ra, ngồi xuống bắt đầu sơ chế. Con gái nhỏ đói, ngồi gần nhất, còn định lấy hành sống ăn. Vợ cả thấy sót, bảo con gái cả vào phòng, lấy bánh trong túi. Mỗi đứa một cái. Con gái cả mang bánh ra, đưa cho vợ cả bóc. Con gái nhỏ đứng chờ phía sau, có bánh ăn, lũ trẻ rất vui, ăn ngon lành. Vợ cả tiếp tục nấu cơm. Từ khi sinh song sinh, cuộc sống Soja ngày càng tệ, ưu đãi lúc mang thai không còn. Ông bố chồng thường xuyên đánh mắng, mục đích rất rõ. Muốn lấy tiền Abu đưa, nhưng Soja không thừa nhận, vẫn nói đã đưa hết. Đưa cho ông bố chồng rồi. Nếu không tin, cứ vào phòng tìm. Thấy Soja cứng rắn như vậy, ông bố chồng không hỏi nữa, chỉ thúc cô làm việc, dọn dẹp, nấu ăn. Soja đứng dậy, mang quần áo vào nhà, rồi vào bếp theo yêu cầu. Trên bếp là đồ ông bố chồng mua. Soja đang sắp xếp, thì bà mẹ chồng giục nhanh, bảo mau nấu, họ đói rồi. Soja hỏi, không sợ tôi bỏ thuốc sao? Ông bố chồng nói sẽ giám sát, nếu dám bỏ thuốc, sẽ gọi cảnh sát tới bắt đi. Soja đáp, bắt tôi đi rồi, các người lấy gì mà sống? Câu nói này làm ông bố chồng nổi giận. Ông cho rằng Soja vẫn không phục, có thể còn tiếp tục bỏ thuốc nếu không trị ngay. Sau này sẽ không kiểm soát được. Ông bố chồng kéo Soja ra khỏi bếp, hỏi còn thuốc độc hay không? Thuốc để ở đâu? Hỏi rất gắt. Soja nói đã vứt rồi. Ông bố chồng không tin, ông mệt muốn đi nghỉ, nên bảo bà mẹ chồng hỏi tiếp. Bà mẹ chồng tra hỏi vứt ở đâu, dẫn bà đi xem. Soja nói đã vứt là vứt vào đống củi ngoài sân, có giỏi thì đi tìm. Nói xong còn giằng co, bà mẹ chồng đánh Soja mấy cái, rồi nói sẽ đi tìm thuốc, nếu tìm thấy sẽ xử lý. Soja nói cứ đi tìm được nhớ mang lại đây. Ông bố chồng nói Soja độc ác, lúc nào cũng bỏ thuốc. Soja đáp, bị ép mới làm vậy. Nói xong quay lại bếp. Ông bố chồng gọi bà mẹ chồng tới, bảo đứng canh Soja nấu ăn, không cho bỏ thuốc. Nhưng sau đó lại đuổi Soja ra ngoài, không cho cô nấu nữa, vì sợ bị bỏ thuốc. Bà mẹ chồng hoảng, không dám ăn đồ Soja nấu. Bà bảo hôm nay tự nấu, bắt Soja đi giặt chăn. Soja không muốn giặt, cô muốn nấu ăn, càng muốn nấu, càng bị cấm. Bà mẹ chồng giằng lấy chăn, vứt ra sân bắt giặt. Soja nói ăn xong sẽ giặt. Bà mẹ chồng nói chưa có cơm, giặt xong mới được ăn. Soja phản kháng. Bà mẹ chồng liền ra tay, át liên tiếp, kéo tóc Soja, lôi vào kho, khóa cửa lại. Soja bị nhốt trong kho. Ông bố chồng nghe ồn, đi ra xem. Bà mẹ chồng kể lại sự việc. Ông bố chồng nói thôi, nhốt vậy thì ai làm việc, nên mở cửa kho. Soja cầm xẻng bước ra,
định tìm ba mẹ chồng tính sổ. Ông bố chồng chặn lại, dọa còn đánh nữa. Cả ba tiếp tục cãi nhau. Ngày nào cũng vậy. Không đánh thì mắng. Ông bố chồng lại giao việc mới. Bắt Xô ra dọn đồ nướng, Xô ra không làm, lại cãi nhau với bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng tiếp tục đánh, gãi cả vào mặt. Ông bố chồng mới can ngăn. Sợ Xô ra bị hủy dung, sau này không làm việc được, ông lại khuyên Xô ra nghĩ cho song sinh. Chúng còn nhỏ, cần sữa. Nói xong ông bỏ đi. Xô ra đứng dậy, phủi quần áo. Nhìn theo họ, cô biết cuộc sống còn rất dài và mâu thuẫn chưa thể chấm dứt, cuộc chiến vẫn còn tiếp diễn. Chưa ai chịu nhường ai. Xô ra chỉ có thể cắn răng chịu, chờ thời cơ. Một ngày thoát khỏi nơi này, để song sinh được sống tốt hơn, đó là điều duy nhất cô nghĩ tới. Cô không thể gục ngã. Vì song sinh, cô phải sống tiếp. Dù có bị dồn ép, dù có bị hành hạ, cô vẫn phải chịu, chỉ để bảo vệ con. Câu chuyện vẫn chưa kết thúc. Xô ra vừa bị ba mẹ chồng đánh, giờ lại bị ông bố chồng đánh. Xô ra đúng kiểu chịu đòn. Cô ngồi xổm dưới đất, im lặng. Ông bố chồng đã già, đánh một lúc là mệt, miệng thì mắng Xô ra không biết điều, bảo cô không bằng vợ cả, biết lo việc nhà, chăm sóc họ. Xô ra nói, nếu thấy vợ cả tốt thì đón cô ấy về hầu hạ, về giặt đồ nấu cơm cho họ. Ông bố chồng nói với Xô ra, nếu còn cãi, sẽ đón vợ cả về. Xô ra nói, trước khi đón vợ cả về, phải nói rõ chuyện căn nhà. Ông bố chồng nghe tới nhà, liền kéo Xô ra ra ngoài, cảnh cáo còn nhắc tới nhà, sẽ đuổi cô đi. Ba mẹ chồng cũng bảo Xô ra, đừng nhắc tới chuyện nhà nữa. Ông bố chồng lại nói, bảo Xô ra đi tìm Abu, kêu Abu mang tiền về nuôi nhà. Xô ra nói, cô không tìm được Abu. Ông bố chồng bảo hỏi nhiếp ảnh gia. Xô ra lập tức nổi giận, cô đuổi nhiếp ảnh gia đi, còn định ném dép vào anh ta. Cô nói với nhiếp ảnh gia, sao không ở chỗ vợ cả, ngày nào cũng tới xem cô bị cười, bảo anh ta cút khỏi nhà, sau này đừng quay lại. Hành động của Xô ra làm ba mẹ chồng tức, hai người lại giằng co. Lần này Xô ra bị ba mẹ chồng đẩy ngã. Ông bố chồng thấy đủ rồi, lại giả làm người tốt, bảo ba mẹ chồng rời đi trước, rồi quay sang dụ Xô ra, nói cô sinh con trai cho Abu. Trước đó đã nói rồi, nhà sẽ để cho cháu đích tôn, cô còn không hiểu sao. Xô ra nói, đã nói cho cháu thì viết giấy tờ đi, cho có bằng chứng. Ba mẹ chồng lại lao vào đánh. Bà nói cần bằng chứng gì, nói cho cháu thì sẽ cho. Xô ra nói, không có giấy tờ là đang lừa cô ở nhà làm ô xin, làm bảo mẫu miễn phí. Ông bố chồng nói Xô ra ăn nói khó nghe, còn kẹp cửa đánh cô. Ba người đầy mưu tính, ai cũng muốn lợi dụng người kia, bắt đối phương phục vụ mình. Ông bố chồng và ba mẹ chồng muốn ô xin miễn phí, còn Xô ra muốn căn nhà lớn. Ba người, ai cũng có mục đích, cứ tiếp tục giày vò nhau. Ông bố chồng kéo tay Xô ra, bắt cô đi giặt chăn. Lần này Xô ra nghe lời, cô không phản kháng, làm theo yêu cầu, trải chăn xuống đất. Xô ra trải xong chăn, ba mẹ chồng mang chậu và nước rửa, gọi Xô ra lại lấy, rồi tiếp tục sai việc, bắt giặt thật sạch. Ông ta đứng giám sát, nếu dám lời sẽ bị đánh. Xô ra cầm đồ giặt chăn. Ông bố chồng lại cản, nói ông mệt, cần nghỉ. Bắt Xô ra trải chăn cho ông. Xô ra hỏi, giặt hay trải? Ông bố chồng nói, không phải chăn đang giặt, mà chăn sạch trong nhà, bảo cô đi lấy, đem ra trải cho ông. Xô ra hỏi, không tự đi được sao? Ông bố chồng bảo bắt cô đi, lấy chăn rồi trải ra. Xô ra hỏi họ, không có tay chân à? Ông bố chồng tức giận, đúng là quá lười biếng. Ông bố chồng có thời gian cãi nhau thì cũng đủ thời gian tự trải chăn, nhưng ông cố tình gây sự với Xô ra, lúc nào cũng nhằm vào cô, không biết rốt cuộc muốn gì. Xô ra mang chăn ra, làm đúng theo yêu cầu, trải chăn xuống đất. Xô ra trải xong, ông bố chồng lại đứng giám sát, ngồi bên cạnh nhìn cô giặt chăn, thúc cô làm nhanh, vì song sinh đói rồi. Giặt xong còn phải cho bú. Ông bố chồng còn dặn, đừng vì gấp mà giặt qua loa, giặt xong ông sẽ kiểm tra. Nói xong thì ngồi nghỉ. Ông bảo bà mẹ chồng bế song sinh ra, đặt chúng lên chăn. Cả hai đứng nhìn Xô ra giặt chăn, mồm thì không ngừng sai bảo, lời qua tiếng lại liên tục. Một lúc sau, Xô ra cuối cùng cũng giặt xong. Ông bố chồng lại nói, sân bị nước làm ướt hết, bắt Xô ra quét dọn.
Còn thúc làm nhanh, vì song sinh sắp bú sữa. Lúc này, Si lại tới, hỏi vợ cả Abu có tới không? Vợ cả nói Abu không có ở đây, bảo đi nơi khác tìm. Sơ Y nói vợ cả nói dối, nói Abu chắc chắn trốn ở đây. Vợ cả nói đã nói rồi, Abu không có, rồi định đóng cửa. Sơ Y chặn lại nói muốn vào kiểm tra. Nếu không có Abu, sẽ lập tức rời đi, không làm phiền nữa. Vợ cả không tin, lại định đóng cửa. Sơ Y đẩy cửa xông vào, đi thẳng vào trong nhà. Bắt đầu tìm khắp nơi, vào phòng ngủ xem, không thấy Abu, lại tìm bếp và nhà vệ sinh. Cũng không có. Sơ Y hỏi vợ cả Abu có thể đi đâu. Vợ cả nói, cô cũng không biết. Sơ Y lại hỏi nhà cũ của Abu ở đâu. Muốn qua tìm, vợ cả không nói, chỉ bảo tự đi hỏi, rồi đẩy Si ra ngoài đóng cửa lại. Si rời đi, vợ cả quay vào dọn nhà. Lúc này, nhiếp ảnh gia mới mang đồ tới, đồ ăn vặt và rau củ. Vợ cả nhận lấy, đưa đồ ăn vặt cho các con. Có đồ ăn vặt, bọn trẻ vui lắm, nhưng không mở được túi, nên chạy tới nhờ vợ cả mở giúp. Nhiếp ảnh gia định giúp con gái nhỏ, nhưng con bé không tin, cứ gọi mẹ. Vợ cả mở đồ ăn cho con gái cả, rồi mở cho con gái nhỏ. Cuộc sống của vợ cả rất khó khăn, hoàn toàn nhờ nhiếp ảnh gia giúp đỡ. Vợ cả sắp xếp cho các con xong, lại vào bếp tiếp tục làm việc. Bọn trẻ ngồi dưới đất ăn vừa cười. Con gái cả còn cảm ơn nhiếp ảnh gia, cảm ơn đã mang đồ cho em gái. Vợ cả vẫn tiếp tục dọn dẹp, rửa sạch bộ ấm trà, rót nước đưa cho nhiếp ảnh gia. Cảm ơn anh đã giúp mẹ con cô. Người tốt rồi sẽ gặp điều tốt, vợ cả gặp được người tốt. Nhiếp ảnh gia rồi cũng sẽ gặp phúc lành. Mỗi lần nhiếp ảnh gia tới, vợ cả đều đang bận rộn. Giờ ngày nào cô cũng ở nhà, chỉ lo dọn dẹp và nấu ăn. Nhà cửa luôn sạch sẽ gọn gàng. Khi rửa bát, vợ cả còn trò chuyện với nhiếp ảnh gia. Cô hỏi chuyện xô ra bỏ thuốc cho bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng giờ ra sao? Có bị đưa đi tù không? Nhiếp ảnh gia nói bà mẹ chồng không sao, vì ông bố chồng đã đưa ông đi khám. Xô ra cũng không bị bắt đi, chỉ là trong nhà càng lúc càng loạn. Ngày nào cũng cãi nhau. Ông bố chồng muốn tôi khuyên cô về nhà, về chăm sóc họ. Ông còn nói, chỉ cần cô chịu về, ông sẽ đuổi xô ra đi, cho cô dọn vào căn nhà lớn. Vợ cả nói cô không về. Dù xô ra có bị đuổi, song sinh chắc chắn vẫn ở đó. Nếu tôi quay về, tôi phải chăm ông bố chồng và song sinh, còn phải chăm cả bà mẹ chồng. Bà ta còn hay bắt nạt tôi. Tôi thà ở đây còn hơn về chịu khổ. Vợ cả cuối cùng cũng nhìn rõ mọi chuyện. Không về nhà là đúng. Một lúc sau, vợ cả rửa xong bát đĩa, mang vào bếp cất đi. Lúc này nhiếp ảnh gia lấy đồ mang tới ra, đồ ăn vặt và bắp, đưa cho vợ cả. Có nhiếp ảnh gia giúp đỡ, vợ cả thật sự rất hạnh phúc. Thấy có bắp mang tới, vợ cả muốn nướng cho bọn trẻ ăn, nên ra sân, lấy củi đặt lên bếp nướng, rồi đổ dầu đốt lửa. Đợi củi cháy thành than, mới bắt đầu nướng bắp. Trong lúc chờ than, vợ cả lấy ít thức ăn, rải xuống đất cho gà con ăn. Xong xuôi, vợ cả quay lại bếp, lấy ra 2 trái bắp, ngồi ngoài sân bóc vỏ. Lúc này than đã cháy xong, vợ cả đặt bắp lên than nướng. Cách nướng của cô khác tôi, cô bóc hết vỏ bắp, rồi mới nướng. Như vậy dễ bẩn, bắp cũng dễ cháy, thực ra nên nướng cả vỏ. Vừa thơm vừa sạch, lại ngon hơn. Hôm nay vợ cả nướng bắp cho bọn trẻ, cô bóc vỏ, rồi cho thẳng vào than, để bắp chín đều. Vợ cả còn lấy que gỗ, gạt than phủ lên bắp, chẳng mấy chốc vỏ bắp cháy đen. Thật ra nếu nướng cả vỏ, sẽ không bị cháy như vậy. Dù xung quanh rất nóng, vợ cả cũng không dám rời mắt. Cô biết chỉ cần lơ đãng, bắp sẽ hỏng ngay. Con gái cả đã không đợi được, chạy vào bếp lấy đĩa, mang ra sân. Lúc này bắp cũng chín, vợ cả cho bắp vào đĩa, đặt xuống đất, bảo con gái cả ngồi trông. Còn mình vào nhà lấy nồi, trong nồi có nước lạnh. Vợ cả cho bắp vào rửa sạch cho than. Một lúc sau, bắp đã sạch sẽ. Vợ cả và bọn trẻ đều không chờ nổi, cầm bắp lên ăn luôn. Bắp nhanh chóng bị ăn hết. Vợ cả bảo con gái cả,
mang lõi bắp bỏ vào thùng rác, rồi cầm đĩa vào bếp, đem đi rửa sạch. Vợ cả rửa xong đĩa lúc nãy, rồi xếp gọn vào tủ. Sau đó lau dọn bếp. Xong xuôi, vợ cả lấy nước ấm, đi ra sân, gội đầu cho con gái cả. Thời tiết nóng, trẻ hay đổ mồ hôi, không gội là có mùi ngay. Khi gội đầu cho con, vợ cả nói với con gái nhỏ, lát nữa cũng sẽ gội cho con. Con gái nhỏ nghe xong, liền tránh đi. Con bé sợ nước, không thích gội đầu. Con nhỏ nên chưa hiểu chuyện. Lần trước, gội cũng không thành, lần này đành thôi. Một lúc sau, con gái cả gội xong. Vợ cả bế con vào lòng, lấy khăn lau khô tóc, rồi dùng lược trải gọn. Hôm nay, vợ cả rất vui, nhiếp ảnh gia mang tới đồ tươi, cùng nhiều nhu yếu phẩm. Vợ cả nhận đồ và cảm ơn, rồi đặt lên bếp. Mở túi ra xem, lấy ra một chậu hoa xinh. Vợ cả đặt chậu hoa gọn gàng, sau đó lấy ra một chiếc mũ. Gọi con gái cả lại, đội mũ lên đầu con. Con gái cả vui mừng khôn xiết, chạy tới cảm ơn nhiếp ảnh gia. Nụ cười rất ngọt ngào. Vợ cả lại lấy thêm một chiếc mũ, rõ ràng là cho hai đứa trẻ. Vợ cả cất mũ lại cẩn thận, bảo con mang vào phòng. Con gái cả mang đồ đi cất. Vợ cả lấy đĩa ra, lấy đồ ăn cho các con, định rửa sạch rồi ăn cùng nhau. Con gái cả đội mũ chạy vòng vòng, thể hiện niềm vui, thấy con như vậy. Ai nhìn cũng thấy ấm lòng. Con bé chạy khắp phòng, cho tới khi vợ cả chuẩn bị xong. Cả nhà ngồi xuống ăn. Con gái cả mới chịu ngồi yên, vừa ăn vừa cười nói. Con gái cả con mời nhiếp ảnh ra ăn cùng, nhưng anh từ chối. Vợ cả đùa vui, đội mũ của con lên đầu mình, bảo chiếc mũ này là của mình. Con gái cả liền giành lại, không nỡ cho mẹ lấy. Thật ra vợ cả chỉ trêu con, không hề lấy mũ. Sau bữa ăn, vợ cả lại vào bếp, rửa nốt bát đĩa buổi sáng. Rửa xong, vợ cả mang chậu hoa ra sân, tìm dụng cụ. Lấy chiếc xẻng, mở cửa ra ngoài, nhìn quanh tìm đất, xem chỗ nào đào được. Thấy bãi đất trống phía xa, vợ cả dắt con tới đó. Bắt đầu đào đất, cho đất vào chậu. Đất đủ thì mang về. Vợ cả đem chậu vào bếp, lấy cây trồng cũ ra. Chuẩn bị sang chậu mới. Chậu cũ bằng nhựa, rất dễ tháo. Vợ cả xé chậu cũ, đặt cây sang chậu mới, rồi tưới thêm nước. Sắp xếp lại vị trí. Vợ cả lau sạch đất bám ngoài chậu, lấy khăn lau kỹ, để chậu cây trông đẹp hơn. Mọi thứ gọn gàng, ngăn nắp. Vợ cả đang ở ngoài sân, chơi cùng con gái cả, bất ngờ thấy Abu xuất hiện ngoài cổng. Anh ta đứng ngoài la hét, bắt vợ cả mở cửa. Vợ cả vẫn ra mở cửa cho anh ta. Abu vào hỏi, cô có nhớ mình không? Còn trơ trẽn đòi bắt tay. Vợ cả từ chối, cô nói thẳng, không có việc thì mau rời đi. Abu nói cô quá vô tình, rồi quay sang nói chuyện với con gái cả, hỏi con có nhớ mình không? Con gái cả đứng dậy định đi, bị Abu kéo lại hôn một cái. Con gái cả sợ quá, liền chạy vào nhà. Abu cũng theo vào, thấy vợ cả đang sắp xếp cây cảnh. Anh ta khen cây rất đẹp, nói nếu cô thích, lần sau sẽ mang thêm tới. Vợ cả không đáp lại, chỉ đổi vị trí chậu cây. Abu mặt dày, lại cầm mũ của con gái cả lên xem, hỏi mũ này của ai? Vợ cả giật lại, rồi đuổi anh ta đi. Abu thấy ngượng, chào nhiếp ảnh gia, rồi lại quay sang níu kéo vợ cả. Anh ta nói, mấy ngày nay đi làm thuê, đợi có lương sẽ đưa hết cho cô. Vợ cả bảo anh ta đi đi, cô không cần tiền đó. Abu trách cô đối xử quá đáng, nói mình vất vả kiếm tiền, vừa về tới nhà đã bị đuổi đi. Vợ cả nói cô chưa từng tha thứ, dù anh có tiền cô cũng không nhận, chỉ cần anh đừng làm phiền. Abu nói cô chỉ đại diện cho mình, không thể thay con cái quyết định, nên anh ta sẽ không đi. Abu đúng kiểu ăn bám, nói đi làm nhưng chẳng ai tin. Nếu thật sự thương con, ít nhất cũng nên mang đồ tới, nhưng lần nào cũng tay không, chỉ giỏi nói lời ngọt. Loại đàn ông này vợ cả bỏ cũng đáng. Thấy vợ cả không mềm lòng, Abu bắt đầu ăn vạ, ngồi lì trong phòng khách, gọi con gái cả lại, hứa có tiền sẽ dẫn con đi ăn ngon. Nghe mà tức giận, chỉ muốn tát cho tỉnh ra.
Abu hứa có tiền, sẽ dẫn con đi ăn ngon. Nghe mà tức muốn điên, chỉ muốn tát cho tỉnh. Ông bố chồng thấy nhiếp ảnh gia tới, liền hỏi có gặp vợ cả không. Nhiếp ảnh gia hỏi lại, có chuyện gì vậy? Ông bố chồng muốn vợ cả về chăm sóc. Nhiếp ảnh gia hỏi, Xô Gia có đồng ý không? Ông bố chồng nói, chỉ cần vợ cả về, sẽ đuổi Xô Gia đi, nói đã chịu đủ rồi. Xô Gia chỉ lo song sinh, không quan tâm họ nữa. Ông bố chồng than, chân đau tái phát. Xô Gia nói mình rất mệt, còn phải lo nhà cửa. Nếu đau thì bảo bà mẹ chồng xoa, không thể bắt cô làm. Ông bố chồng lại trách, trước kia vợ cả xoa thì khỏi, giờ lại đau, đều là do Xô Gia, bắt cô phải chịu trách nhiệm. Xô Gia từ chối, bảo ông bố chồng nhờ bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng nói già rồi, không còn sức. Xô Gia nổi giận, lôi gối của bà mẹ chồng đi, không cho ông ngồi nghỉ, bắt đứng dậy xoa chân. Ông bố chồng nói, Xô Gia còn trẻ thì phải làm, xoa vài cái là khỏi, không chịu thì cút ra khỏi nhà. Ông còn nói, Xô Gia không nên ở đây, nên ra ngoài thuê nhà. Ông bố chồng nghĩ Xô Gia sẽ xoa chân cho ông như vợ cả, nhưng Xô Gia nhất quyết không đồng ý. Ông bố chồng không đạt được mục đích, lại bắt đầu tìm cách gây chuyện. Ông liếc nhìn đồng hồ treo tường, rồi nói với Xô Gia còn sớm. Nếu cô không chăm sóc ông, thì đừng mong ở đây ăn không, ở không. Bây giờ cũng không cần chăm song sinh nữa, mau thu dọn đi làm thuê. Sau này, nếu muốn ở lại, thì phải nộp tiền ăn đúng hạn. Ông bố chồng lại nói nhảm, chỉ vì Xô Gia không xoa chân cho ông. Ông lại bắt đầu gây sự. Xô Gia nói, mình đi rồi, thì ai chăm song sinh. Ông bố chồng bảo, để bà mẹ chồng trông. Bà mẹ chồng nói mình già rồi, không còn sức. Ông bố chồng chỉ vào bà mẹ chồng nói, bà mà không có sức sao? Lúc đánh nhau với Xô Gia, tôi còn kéo không nổi. Tóm lại, ông bắt bà mẹ chồng và Xô Gia phân chia việc nhà cho rõ, muốn có ăn có ở thì phải nghe lời ông. Xô Gia biết ông lại nổi nóng, liền tìm việc làm ngay. Cô vào bếp rửa bát, bà mẹ chồng bước tới, kéo Xô Gia ra ngoài, nói ông bố chồng đang giận, bắt cô đi làm thuê. Abu lại trách vợ cả, nói cô đối xử với anh ta quá cay nghiệt, họ là vợ chồng. Lúc anh ta gặp khó khăn, cô nên giúp đỡ, không phải khinh thường. Vợ cả nói, cô không hề hạ thấp Abu, chỉ là đã hết niềm tin, cô không muốn sống cùng anh ta nữa. Sau này Abu ra sao, cô cũng không quan tâm, chỉ mong đừng làm phiền mẹ con cô. Abu nói mình làm việc vất vả, chỉ muốn cho vợ con cuộc sống tốt, giờ gặp khó, mong được ở nhờ. Vợ cả nói, cô chịu không nổi việc Abu nói dối mỗi ngày, bảo anh ta rời đi. Dù sau này Abu có giàu, cô cũng không muốn gặp lại. Abu nói mình mệt, muốn ngồi nghỉ một lát. Vợ cả bảo, về nhà ông bố chồng mà nghỉ, anh ta rời nhà đã hơn 2 tháng, cũng nên về thăm ông. Abu nói không dám về, vì không kiếm được tiền, về cũng sẽ bị đuổi. Anh ta cầu xin vợ cả thương hại, cho ngồi nghỉ một chút, hứa nghỉ xong sẽ đi. Nhưng lời Abu không thể tin, anh ta từng bước thử giới hạn của vợ cả, rồi ở lì lại. Abu vốn là như vậy, sẽ không bao giờ thay đổi. Abu tiếp tục xin ở lại, nêu ra lợi ích, nói mình nấu ăn, dọn nhà được, đó là sở trường của anh ta. Vợ cả nói, những việc đó cô đều làm được, bảo Abu nên làm việc mình cần làm, như ra ngoài kiếm tiền, nuôi gia đình. Abu than giờ việc khó tìm, thời tiết lại quá nóng, khó có việc phù hợp, chi bằng nghỉ ngơi trước, đợi khỏe rồi tìm việc sau. Đúng lúc họ đang nói chuyện, bên ngoài có người gõ cửa. Vợ cả ra mở cửa, thì ra là Si lại tới. Cô ta không chào hỏi, mà đi thẳng vào nhà. Đến gần cửa sổ, thấy Abu bên trong, cô ta liền cười, nói cuối cùng cũng tìm được Abu, giờ thì có chỗ ăn rồi.